Đây là một cuộc tuyển chọn vương phi. Mỗi cô gái đều ôm giấc mộng trở thành vương phi. Ai cũng muốn được sống trong quyền quý cao sang, bởi vì Eunbo có gương mặt giống với vương phi trước đây, nên trở thành đối tượng bị nhiều người ghen ghét. Vòng đầu tiên là kiểm tra diện mạo. Mỗi một cô gái đều đến đây với lớp trang điểm đậm để che đi khuyết điểm của mình. Trước mặt mỗi cô gái đều được đặt một chậu nước và một chiếc khăn mặt màu trắng, yêu cầu các cô gái dùng khăn lau hai bên má mình. Nhưng lúc Eunbo cầm chiếc khăn của mình lên, cô cảm thấy bất thường. Cô đưa chiếc khăn lên mũi ngửi thấy có mùi hoa ô đầu. Nó có độc tính, chạm vào sẽ bị nổi mẩn. Một lúc sau, tay Eunbo bắt đầu xuất hiện những nốt mụn đỏ, nhưng cô không hề hoảng loạn. Cô mượn khăn của cô gái ngồi bên cạnh, cứ vậy mà qua được vòng này. Nhưng đây mới chỉ là bắt đầu thôi. Vòng tiếp theo chính là kiểm tra môi, xem các cô gái có dùng các nguyên liệu để môi mình đỏ hơn không. Chuyện không thể ngờ là lúc kiểm tra đến Eunbo, cô bị trừ điểm bởi vì có vết son lưu lại trên chiếc khăn kiểm tra. Điều này khiến Eunbo khó mà mở lời. Bây giờ đến vòng thứ 3 là vòng xem tướng mặt. Nhưng ông thầy xem tướng này không nhìn vào khuôn mặt các cô gái, mà lại nhìn vào dây đai trên áo các cô gái. Eunbo lại nhận ra có điều gì đó bất thường. Hóa ra trước khi tuyển chọn vương phi diễn ra, thầy xem tướng này đã bị mua chuộc, dùng chấm đỏ trên đai áo làm ký hiệu. Eunbo quyết đoán tháo cây châm trên đầu xuống, châm vào đầu ngón tay mình. Như vậy là giống hệt với tiểu thư Kim gia. Khi ông thầy xem tướng đi đến trước mặt Eunbo, nhìn thấy ký hiệu trên vạt áo cô, 타고난 상심이다. 마치 봉황을 그대로 옮겨놓은 듯. 검은 자위에 힘이 있고 눈썹의 결이 매끈하며 환한 부채 모양의 귀에 줄 모양이 도톰한 것이. thật sự hợp với tướng mạo của một vương phi. Mọi người nghe mà vô cùng bất ngờ. Nhưng khi ông thầy xem tướng đi đến trước mặt tiểu thư Kim gia cũng thấy có chấm đỏ. Giờ phải làm sao đây? Rốt cuộc chỗ nào sơ suất? Tại sao lại có thêm một cô gái cũng có ký hiệu chứ? 아니 여기에 또 왕비의 상이. Dưới áp lực của thượng cung, người có quyền cao nhất trong hậu cung, ông thầy xem tướng băn khoăn một hồi, cuối cùng đi đến trước mặt Eunbo, đưa ra đáp án chắc chắn. Điều này khiến tiểu thư Kim gia tức điên người. Mỗi ngày họ đều phải trải qua những buổi tuyển chọn khác nhau, nhưng trái tim hoàng thượng dành cho Eunbo vẫn không thay đổi. Hoàng thượng lại cho gọi Eunbo đến bên cạnh mình, khiến tất cả các cô gái tham gia tuyển chọn vừa ghen tị lại vừa ngưỡng mộ, nhìn Eunbo bằng ánh mắt ghen ghét. 쓸 것이다. 보지 않았지만 짐작이 된다. 그 모든 것이 너인데. 제발 그만해 주시옵소서. Hoàng thượng lụy tình thế này khiến Eunbo rất khó chịu, bởi vì mục đích của Eunbo đến hoàng cung là muốn tìm ra hung thủ đã giết chết chị gái mình, chứ không phải là trở thành trung điện thực sự. Hoàng thượng lụy tình chỉ có thể rơi giọt nước mắt tiếc nuối. Cuộc tuyển chọn tiếp tục. Hôm nay nhiệm vụ thượng cung giao cho các cô gái là mỗi túi chứa một số lượng tiền khác nhau, từ 1 đến 100 lượng, nhưng bắt buộc phải dùng cho bách tính. Mỗi cô gái sẽ dùng ân đức của mình thể hiện lòng thành dành cho bách tính. Ai có nhiều số phiếu nhất, người đó sẽ là người thắng cuộc. Tiểu thư Kim gia vì có người giúp đỡ, lấy được túi nhiều lượng nhất, mà Eunbo lại lấy được túi ít lượng nhất. Tiểu thư họ Kim cầm được nhiều ngân lượng nhất, vung tiền như nước, mua rất nhiều nguyên liệu, chuẩn bị một bữa yến tiệc tiếp đãi bách tính. Các cô gái khác cũng được phân chia đồ vật, có thể thỏa mãn yêu cầu. Nhưng Eunbo chỉ cầm được chút ngân lượng thì rất khó khăn. Khi cô đi đến một sạp hàng bán giấy viết, cô bỗng nhiên nảy ra một suy nghĩ. Cô bình tĩnh nhẹ nhàng bày bàn giấy và bút mực viết. Cô muốn dùng sở trường của mình viết ra những nỗi oan và tâm sự cho người dân và không lấy tiền. Rất nhanh, chỉ một lúc sau, người dân đã xếp hàng dài trước sạp của Eunbo. Điều này khiến tiểu thư Kim gia trước nay vẫn ghen ghét cô, tức giận khí thế bừng bừng đi tới. Nhìn chữ viết trên giấy, tất cả đều liên quan đến chuyện xấu mà nhà họ Kim gây ra. Cô ta cố ý đưa Eunbo đến nơi không người. Nhìn thấy không có người, cô ta liền xoay ngoắt người lại, vung tay tát mạnh Eunbo một bạt tai. Nhưng Eunbo cũng không phải cô gái can tâm chịu đựng. Cô nhanh chóng đáp trả một cái. 보시다시피 나도 손은 있거든. 이게 Nhưng đúng lúc này, Eunbo bị người của tiểu thư Kim gia đã sắp xếp từ trước đưa đi. 질 거야? Lúc này trong giấc mơ, hoàng thượng mơ thấy Eunbo bị người khác bắt cóc. Hoàng thượng ngồi trong cung vẫn không thôi lo lắng cho Eunbo. Bỗng thái giám đến bẩm báo Eunbo thực sự đã mất tích. 그게 무슨 소리냐?